Trong video này Phong muốn review cho các bạn về cái công nghệ mới thuộc thương hiệu Cabinet Master. Đầu tiên đó là dòng máy dán cạnh. Thì trong cái phân khúc dán cạnh đó, nó có sử dụng nhiều cái loại keo cũng như công nghệ EVA, keo Pur, keo AB, nhiều cái loại keo và kết hợp cái công nghệ mới nhất thời điểm hiện tại là công nghệ laser. Hôm nay mang đến dòng máy sử dụng keo Pur kết hợp với lại laser luôn. Nếu mà khách hàng mà mình có những cái đơn hàng mà yêu cầu mối dán cạnh no line, không xuất hiện đường line giữa cái nẹp ván và cái cạnh ván, thì mình sẽ chuyển sang cái chế độ laser. Còn đối với những cái mặt hàng mà yêu cầu về cái tính kháng nước, chống thấm, độ chắc chắn thì chúng ta sẽ chuyển sang sử dụng nồi keo Pur, rất là đa dạng. Còn mình muốn cái chức năng mà nó phổ thông để phục vụ cho những cái đơn hàng tầm trung và cái đơn mặt hàng giá rẻ thì option thêm mình có thể lắp thêm cái nồi keo trên EVA ở vị trí bên đây. Ưu điểm tiếp theo của cái dòng máy này á là nó được bố trí một bộ đẩy phôi. Thì thông qua cái bộ đẩy phôi này á, mình có thể sử dụng cho những cái ván mà nó khổ nhỏ, đưa phôi vào nó rất là khó, thì chúng ta sẽ có thể sử dụng cái bộ đưa phôi ở vị trí này. Và một cái ưu điểm thứ hai ăn tiền của dòng máy này á là nó có thêm một cái bộ đỡ phụ trợ cho quá trình mình cắt đầu đuôi. Đối với những cái ván á, kích thước mà nó tiếp xúc với lại cái bề mặt dây đai á, nó ngắn, khi mình cắt đầu đuôi cái này nó sẽ hãm cái lực lại, nó làm cho cái dán cạnh của mình á, nó chạy đúng với lại cái tốc độ vừa phải trong cái quá trình mình gia công. Đó là cái ưu điểm của cái dòng máy dán cạnh laser tích hợp nồi keo Pur, phù hợp với lại đa dạng phân khúc đơn hàng, từ vừa giá rẻ đến tầm trung, yêu cầu tính kháng nước cao và cao cấp no line đều có thể đáp ứng được. Chỉ đầu tư một máy thôi các bạn có thể làm được đa dạng cái loại đơn hàng với cái yêu cầu khác nhau. Tiếp theo, cái dòng công nghệ thứ hai mà cabinet mang đến đó là chuyền netting tích hợp in tem khoan hai mặt và CC cắt khoan tự động. Đó là Pro 48 V1. Thì ưu điểm lớn nhất của cái dây chuyền này á là nó tiết kiệm nhân công. Nó phù hợp với lại cái xu thế của thị trường hiện nay. Thì đối với cái chuyền này mình chỉ mất đúng một nhân công thôi, là làm cái gì? Chỉ cần thiết kế file và xuất G code nhập bên trong máy thôi. Cái khâu mà vận chuyển phôi đến vào bên trong máy thì sẽ có một cái bộ phận là họ chỉ cần lái xe nâng và vận chuyển một chồng ván đưa vào vị trí bàn nâng thôi. Nhiệm vụ còn lại là của chuyền netting, từ cái khâu đưa ván vào, in tem và chạy tiếp sang cái dòng máy đầu tiên, đó là dòng máy khoan hai mặt. Thì nó sẽ xử lý khoan mặt trên và mặt dưới, nó có tích hợp luôn cái cụm router để phay các rãnh, và sau đó sẽ đưa qua cái công đoạn cuối cùng là dòng máy CC router, nó sẽ cắt ván, cắt cho ra thành phẩm. Thì nó chỉ mất đúng một nhân công thôi, nó làm toàn bộ cái quá trình dán in tem khoan hai mặt CC router. Thì sau khi ván ra được đến đây mình chỉ cần đẩy thẳng vô công đoạn dán cạnh thôi là nó có thể dán cạnh. Đối với những cái chi tiết mà lắp ráp với nhau á, nó không yêu cầu quá cao thì chúng ta bắn vít là xong. Còn nếu mà yêu cầu cao hơn nữa, lắp ráp chốt cam hay là các cái chi tiết lắp ráp khác thì có thể đưa qua dòng máy khoan là ra được thành phẩm. Trên đây là hai cái dòng máy công nghệ phải nói là mới trên thị trường hiện nay. Dòng máy đầu tiên là đa năng, đa chức năng, sử dụng được nhiều cái loại keo và tích hợp công nghệ laser, công nghệ no line. Dòng máy thứ hai đó là nguyên một cái chuyền netting, tiết kiệm nhân công, đáp ứng được với xu thế của thị trường.